single fiber EMG has two different measurements. Có hai cách đo cái single fiber. One measurement is called jitter, and this is useful to study the efficacy of neuromuscular transmission. Thì cách đầu tiên gọi là trigger để mình đánh giá cái hiệu quả của cái dẫn truyền qua cái thần cơ. It is more sensitive than repetitive nerve stimulation that we studied yesterday. Thì nó nhạy hơn so với lại cái kích động mạnh học hôm qua. Because it's a needle procedure, it allows us to study muscles that cannot be investigated by nerve stimulation. Bởi vì khi mình dùng cái kim này mình sẽ khảo sát được cái sợi cơ mà nó không được kích thích bởi cái thần kinh. As example, on the deep extensor and flexor muscles of the neck that may be affected in muscle myasthenia. Thì ví dụ như là những cái cơ ở cái vùng cổ ấy, thì nó sẽ bị ảnh hưởng bởi những cái cơ antimus. There are two methods of jitter analysis. One is called volitional, where the patient activates the muscle, and the second method, which is based upon electrical stimulation. Có hai cách để kích thích, là một là mình cho bệnh nhân co cơ chủ ý, hai là mình sẽ kích thích bằng kích thích của mình. Another measurement is called fiber density, and this is useful to study renal patient. Cái lượng giá thứ hai đó là cái mật độ của sợi cơ để đánh giá cái mức độ tái phân bố thần kinh. Yesterday we looked at a model of how the density of fibers increases after renervation, and fiber density is essentially quantification of that phenomenon. Thì ngày hôm qua chúng ta đã học về cái mật độ khi mà một cái đơn vị vận động nó tái phân bố thần kinh, thì cái mật độ sợi cơ, cái fiber density này là một cái cách mà lượng giá định lượng cái tình trạng đó. Fiber density analysis requires patient cooperation. It is done with voluntary activation. Để đánh giá cái mật độ sợi cơ này thì đòi hỏi bệnh nhân phải phối hợp, bệnh nhân phải co cơ chủ ý. It cannot be done using electrical stimulation. Thì mình không có thể dùng cái kích thích điện để mà kích thích được. Single fiber EMG is also used in research, for example, to study the reflexes. Thì ngoài ra cái single fiber này còn dùng để trong nghiên cứu để đánh giá cái phản xạ. Based on jitter, we can study if it's a monosynaptic, oligosynaptic, or polysynaptic response. Thì ví dụ như là bằng cái này mình sẽ đánh giá được cái synapse đấy là một cái loại synapse gì. And the single fiber also led to the development of macro EMG. Còn cái single fiber nó còn dùng để phát triển cái gọi là macro EMG. So here is the single fiber electrode, which consists of a 25 micron diameter wire, which is exposed on the side port of this needle. Nó đây là cái kim để làm điện cơ sợi đơn lạnh, nó có một cái lỗ 225 micromet, thì nó ở bên cái cạnh của cái kim. It is on the opposite side of the bevel. Thì nó nằm ở cái mặt đối diện so với lại cái mặt vát. This is the active electrode, and the cannula behaves like a reference electrode. Thì cái lỗ đấy nó đóng vai trò như là một cái điện cực hoạt động, hoặc phần còn lại là điện cực đối chiếu. Here is how a single fiber potential is recorded. Thì cái này là cách đo điện cơ sợi động. We use an amplitude trigger to capture the activity of that muscle fiber. Thì mình dùng cái trigger hôm qua để bắt lại cái hoạt động này. We looked at the use of amplitude trigger yesterday when we talked about needle EMG. Thì ngày hôm qua mình đã biết về cái trigger là khi mà mình học cái needle EMG. Our high pass filter is set at 500 Hz and the low pass at 10,000 Hz.
Thì high pass filter đạt 500, low pass filter đạt 50.000. In our routine EMG studies, the low pass is 10,000. Thì ở cái EMG bình thường ấy, thì low pass cũng là 10.000. But the high pass in routine EMG is about 10 or 20 hertz. Nhưng mà cái low pass thì ở điện cơ bình thường thì có 10 hoặc 20 thôi. By increasing the low frequency setting, we can attenuate potentials from distant fibers. Thì bằng cách điều chỉnh cái này, mình sẽ loại bỏ những cái điện, những cái sợi cơ mà nó nằm ở xa. The gain is 100 to 1,000 microvolts. Gain chỉ là 100 đến 1.000 microvolt. The single fiber electrode records large amplitude potentials. Cái single fiber thì này sẽ tạo thành một cái điện thế với cái biên độ cao. Sometimes it is even 3 or 4 millivolts. Bình thường nó là khoảng 3 hoặc 4 mV. The concentric needle motor unit potential is only about 400 or 500 microvolts. Cái điện cực mà nó đợt ra nó thì nó khoảng 300 đến 400 thôi. The high amplitude is recorded because of the very small size of the recording surface. Cái cường độ nó cao như vậy là do mình chỉ ghi trong một cái diện tích rất là nhỏ thôi. Our time base is 0.5 to 2 milliseconds per division. Cái thời gian mình đặt 0.5 đến 20 mJ ở một ô nhỏ. In our routine EMG, the time base is 10 milliseconds per division. Với những cái điện cơ mà thường quy thì mình để là 10. So let's look at a single muscle fiber potential. Thế này là mình xem một cái điện cơ. It has a high amplitude. Biên độ rất cao. It has a very short rise time, going from the positive peak to negative peak. Thì cái rise time là từ cái âm lên cái đỉnh dương ấy thì nó rất là ngắn. And it has a short duration. Và cái thời khoảng nó cũng ngắn. Waveform is biphasic or triphasic. 6.2 pha. Such potentials are accepted for analysis in single fiber EMG. Thì cái dạng này là được chấp nhận để mình đánh giá cái single fiber. You can also see low amplitude potentials with high rise time. Mình đôi khi mình cũng sẽ thấy những cái mà có cái biên độ thấp và cái rise time nó dài. They are coming from very distant muscle fibers. Thì nó đến từ những cái sợi cơ mà nó ở xa. We do not usually accept them for analysis. Mình thường cũng có dùng nó để mình phân tích. Let us look at recording properties of the single fiber electrode. Thì bây giờ mình xem cái cách mà mình ghi cái điện cơ. In the background, you can see the cross section of a muscle. Thì mình thấy cái nền này là cái mặt cắt ngang của cái cơ. This was a study in a mouse. Thì cái này là nghiên cứu ở chuột. We stimulated one axon for a very, very long time. Mình sẽ kích thích một cái sợi trục ở một cái thời gian rất là dài. As a result, all fibers innervated by that axon were depleted of glycogen. Thì lúc đấy thì tất cả những cái sợi cơ mà mình kích thích bởi cái sợi trục này nó sẽ bị hủy. When the muscle was stained for glycogen, now we can see fibers belonging to one motor unit. Nó bị hủy cái glycogen ở trong cái sợi cơ đấy, và khi mà mình nhuộm cái glycogen thì mình sẽ thấy là những cái lỗ. You can see the fibers are distributed over a large area. Thì mình rõ ràng khi mà mình thấy những cái sợi cơ của cái sợi nó phân tán ở một cái khu vực rất là rộng. This was a new discovery. Thì cái này là cái phát hiện mới. At that time,
it was considered that fibers belonging to one motor unit, they are all grouped together. Thì lúc mà trước khi cái này thì ta nghĩ rằng là những cái sợi cơ thì được chi phối bởi một cái axon thì nó sẽ nằm chung với nhau. They were called subunits. Thì người ta gọi là subunit. The concept of subunit was proven wrong by single fiber PMG. Thì cái kiểu mà subunit đấy nó được chứng minh là sai khi mà người ta làm cái single fiber. So if you are doing literature review and you come across subunit, that should be ignored. Thì do đó nếu mà mình đọc những cái tài liệu mà hồi xưa, nếu mà mình thấy cái kiểu subunit này thì mình nên bỏ qua. Superimposed on this cross section is a single fiber electrode. Thì cái điện cơ mà mình đo cái này thì gọi là cái single fiber electrode. We have positioned close to one muscle fiber. Thì mình thấy cái chỗ mà để đo nó nằm ngay một cái sợi cơ. The dotted semicircle indicates the region which contains fibers that will produce large amplitude potentials. Thì cái vùng mà dấu cái gạch đấy là cái phần mà nó tạo nên cái biên độ của cái đáp ứng. Specifically, their amplitude will be more than 200 microvolt and rise time less than 300 microseconds. Thì bình thường ấy, cái chỗ đấy nó sẽ tạo nên cái biên độ trên 200 và cái rise time nó dưới 300. Fibers that are farther out, they will have much lower amplitude and they will have a higher rise time. Thì những cái sợi mà ở phía xa thì cái biên độ nó sẽ nhỏ và cái rise time nó sẽ chậm hơn. The radius of this semicircle is called the pickup radius and it is about 300 micrometer. Thì cái đường kính cái bán kính ấy, nó sẽ gọi là pickup radius thì nó khoảng 300 micromet. In normal muscles, this area contains 1 to 2 muscle fibers. Thì bình thường cái cơ trong cái vùng đấy chỉ khoảng 1 đến 2 sợi cơ thôi. Let's say there was denervation and renervation. Thì mình tưởng tượng nếu mà cái sợi cơ này nó được mất phân bố sau đó tái phân bố. So instead of seeing only one fiber in this region, we may see 1, 2, 3 and 4 fibers. Thì lúc đó thay vì mình thấy 1, 2 sợi thì mình thấy 3, 4 sợi. That reflects increased density of fibers Và cái điều đó nó thể hiện cái tăng cái mật độ của sợi cơ. and forms the basis of making fiber density measurements in single fiber EMG. Thì cái điều đó nó thể hiện rằng là cái khả năng đo mật độ sợi cơ của cái single fiber. So let's start by looking at normal recording first. Cái này là bình thường. You can see the signals on the left side with a gain of 500 microvolts per division. Bên trái là một cái đường với cái gain 500 microvolt. We are using an amplitude trigger delay line to time lock the activity from a single motor unit. Thì mình dùng cái trigger để mình bắt lại những cái hoạt động. You can see two time lock action potentials. Thì mình sẽ thấy có hai cái hoạt động là những cái hoạt động. You can see other potentials in the background, but they are not time locked, indicating they are arising from other motor units. Khi mà mình thấy những cái hoạt động ở phía xa nhưng mà nó không có time lock với lại cái kia thì nó chứng tỏ là nó ở xa. So this is what we call a fiber density of 2. Thì cái này nó gọi là fiber density of 2, tức là sợi cơ 2. There is no automation. You have to do this manually. Thì cái này mình không có cái chương trình là tự động, mình phải làm một cách là thủ công. The amplitude should be more than 200 microvolts peak to peak. Thì cái amplitude phải trên 200. And the rise time should be less than 300 microseconds. Và rise time phải dưới 300. Count the number of fibers meeting these criteria and note it down. Thì mình đếm cái số lượng sợi cơ trong đây và mình ghi lại. Change the recording position and repeat the procedure.
mình đổi cái vị trí và mình lặp lại cái phương pháp này. Let's look at this example. 6 potentials. Thì mình làm một cái tương tự ở chỗ khác thì là 6 cái vị thế hoạt động. So we make a note of fiber density being 6 at that site. Thì mình ghi lại là cái mật độ sợi cơ là 6. As I indicated, most normal recordings have only 1 or 2 spikes. Như thầy đã nói thì gần như tất cả các người bình thường đều là chỉ là 2 thôi. With renervation, you get more spikes that are flying wrong. Với những cái tái phân bố thần kinh thì mình sẽ có nhiều cái tham đốc với cái này hơn. Thus indicating fiber type grouping following renervation and increased density of fibers. Nó thể hiện cái fiber type grouping thì ở trong cái tái phân bố thần kinh. We can repeat the procedure at 20 different sites. Thì cái này mình ghi lại ở khoảng 20 cái vị trí. At each site, record the number of fibers. Mỗi cái vị trí thì mình sẽ ghi lại cái số lượng sợi cơ, mật độ sợi cơ. Take the average and that is called fiber density. Thì mình tính trung bình lại thì nó gọi là cái mật độ sợi cơ trung bình. In most of the sites, you will see only one fiber. Thì gần như tất cả vị trí mình chỉ thấy một thôi. In some sites, you will see two. Một số vị trí thì mình thấy 2. And rarely you will see 3 fibers. Và nó khiến mình thấy 3 cái sợi cơ. So fiber density is done manually. It does not require any special software. You just need to make the measurement manually. Thì cái này thì mình làm thủ công thôi, không có tự động gì hết. Now let's look at the other measurement, which is called jitter. Thì một cái thước đo khác mình gọi là jitter. Jitter calculation requires 2 or more time lock potentials. Thì cái jitter này mình cần 2 hoặc là nhiều cái điểm thế mà tham lọc với cái kia hợp. The rising edge of the potential should remain parallel on successive discharges. Thì cái rise time ấy, nó nên duy trì một cái, So it should not be tilting like this. thì nó không có nên nghiêng. Every discharge should have the same parallel rising edge. Thì tất cả những cái phóng lực thì cái điểm thế nó đều phải cố gắng duy trì một cái mức độ nghiêng. And we typically record 100 discharges to calculate jitter. Thì mình cần phải đo 100 cái điểm thế để mình tính cái jitter. Here are 2 time lock potentials. Cái này mình sẽ thấy 2 cái điểm thế mà nó tham lọc. The time difference between the 2 potentials is called the interpotential interval. Thì cái khoảng cách khoảng thời gian giữa 2 cái điểm thế đấy nó gọi là cái khoảng giữa 2 điểm thế. The time difference between these 2 potentials changes on successive discharges. Thì cái khoảng giữa 2 điểm thế này nó có thể thay đổi ở những cái lần phóng lực khác nhau. The variability of interpotential is called jitter. Thì cái sự thay đổi giữa những cái khoảng thời gian này nó gọi là jitter. And it is quantified by measuring the mean consecutive difference. Thì cái này nó được đánh giá bởi một cái chỉ số gọi là MCD. So for example, in the first discharge, the time interval is 950 microseconds. Với cái chỗ mà nó phóng cái nó tạo được thế lần đầu là khoảng 950. And in the second, it is 995, 940 in the third, and so on. Thì tương tự là 995 và hơn nữa bao nhiêu? We calculate the difference between successive intervals and ignore the sign. Thì mình tính cái sự chênh lệch giữa những cái này bỏ qua cái kích thước. So the difference between 950 and 995 is listed on the right as 45. Thì cái sự chênh lệch giữa cái số 2 và cái số 1 nó sẽ được nốt ở cái phần
cái số 1, cái difference số 1 là 45. And this difference 995 to 940 is 55 and so on. Thì cũng tương tự là những cái cột phía dưới. And then we take average of this difference, 32, which is called MCD or jitter. Thì mình trung bình hoặc trung bình lại thì nó ra một cái số là 32. Thì cái này nó gọi là MCD hay còn gọi là jitter. There are other formulae for measuring jitter such as mean sorted difference. Thì có một số cái cách công thức khác để tính cái jitter này. But the MCD is the most commonly used formula. Nhưng mà cái MCD này thì được xem là cái thường hay được sử dụng nhất. Long time ago, we used to make these calculations manually. Thường hồi xưa thì thầy phải làm cái này bằng thủ công. Now the computer will do it automatically for you. Thì bây giờ là máy tính làm. But one still has to be aware of technical artifacts and the necessity for editing the data. Thì nhưng mà mình vẫn phải kiểm soát những cái lỗi kỹ thuật và những cái điều chỉnh những cái thông số. Every muscle has jitter. Thì tất cả những cái cơ đều có cái jitter hết. Normal muscles have no jitter. Cơ bình thường thì cái jitter nó thấp. Abnormal muscles have high jitter. Cơ bất thường thì jitter nó cao hơn. And there is a range of jitter values even in normal muscles. Thì có một cái khoảng bình thường của jitter. So this is an example of low normal jitter of 10 microseconds. Thì cái này là một cơ bình thường có jitter thấp ở trong cái ngưỡng bình thường khoảng 10 microgiây. Let's listen to the sound and the quality of superimposition of these traces. Mình cố gắng mình nghe và mình nghe cái chất lượng của cái bản. Very good superimposition. Thì những cái mà nó chồng nhau rất là tốt. This is what we were trying to do yesterday when we looked at the stability of motor unit potentials. Thì cái này là cái mà hôm qua mình dùng để mình đánh giá cái mức độ ổn định của cái nhịp đập. Let's look at slightly higher but normal jitter. Mình xem một cái jitter mà nó cao hơn nhưng mà nó vẫn trong ngưỡng bình thường. In this case, you will hear more variation in the sound, and also the traces will not superimpose as well as in the previous picture. Trong cái này mình sẽ nghe được là cái sự thay đổi bằng trong cái tiếng, và khi mà mình chồng hình lại thì mình sẽ thấy một số thay đổi ở cái số 2. Notice the movement to left and right. Thì cái điểm thứ hai nó di chuyển qua lại. And here is the superimposition where you can see the slight jitter. Thì khi mà mình nhìn vô mình chồng hình lại mình sẽ thấy cái jitter nó hơi nhỏ ở sau. These are examples of normal jitter. Thì cái này là cái jitter, ví dụ của jitter bình thường. Jitter varies by muscle and also depends on age. Thì cái jitter này nó sẽ thay đổi theo cái loại cơ, cái cơ nào và cái thay đổi theo tuổi nữa. But as a general principle, a jitter less than 60 microseconds is normal. Nhưng mà mình sẽ có một cái nguyên tắc chung là jitter là dưới 60 là bình thường. Let us now look at increased jitter. Thì mình xem một cái ví dụ của tăng jitter. We have 3 time lock potentials. Thì cái này là mình sẽ có 3 cái time lock potential. The jitter between first and second is normal. Thì cái jitter ở cái số 1 số 2 thì bình thường. But the third potential is jumping left and right. Nhưng mà cái số 3 nó sẽ nhảy lên nhảy qua trái và phải. This is increased jitter. Thì cái đó là gọi là jitter. It is same as saying there is very poor superimposition of this potential on successive traces. Thì nó ở tấm thiền trên hình đó là khi mà mình chồng hình lại với nhau, nó chồng hình lại rất là kém. Also listen to the variable sound of the potential. Thì mình có thể nghe cái chuyện đấy. Okay.
once again. This is an example of increased jitter, Cái này là một ví dụ của tăng shifter where the neuromuscular transmission still occurs, khi mà cái dẫn truyền qua thần kinh cơ nó vẫn hoạt động, but requires a much variable time to complete the transmission. nhưng mà nó cần cái thời gian nó sẽ khác nhau để giữa các đợt để mà cái dẫn truyền nó đi qua. In the next recording, we will see the failure of neuromuscular transmission. Cái tiếp theo thì mình sẽ thấy là cái dẫn truyền nó thất bại luôn. Failure occurs and is seen only when jitter is significantly increased. Thì cái thất bại này chỉ thấy khi mà cái shifter này nó tăng rất là nhiều. Blocking typically is seen when jitter is more than 100 microseconds. Thường là phải hơn 100 thì mới thấy được cái tình trạng này. Here we have two time lock potentials, Thì mình sẽ thấy hai cái time lock. and the second potential jumps left and right, Thì cái số 2 nó sẽ nhảy lên trước ra trái ra phải, and sometimes you don't see it at all. và một số trường hợp thì mình sẽ không có thấy luôn. This is recognized from the baseline in the superimposed display of traces. Thì cái này là mình trọng hình lại thì mình thấy The shape of the first potential is unchanged. cái hình dạng của cái điểm thế ban đầu thì nó không có thay đổi. This is essential to confirm that this is not a technical artifact. Thì cái không thay đổi này là cái là mình xác định được không có phải là do lỗi kỹ thuật. Here is the signal. This is increased jitter with blocking. Thì cái này là cái tăng cái shifter kèm với lại cái clock này. So in single fiber EMG, there are three stages. Thì trong cái single fiber sẽ có 3 bước. There is normal jitter, where there is very little variation. Lúc đầu là cái shifter nó bình thường nhưng mà nó thay đổi nhẹ nhẹ. There is increased jitter, but you always get both potentials. Bước thứ hai là nó sẽ tăng cái shifter nhưng mà lúc nào mình cũng sẽ thấy cái điểm thế. And there is increased jitter, and sometimes the second potential doesn't appear. Cái số 3 là nó tăng thêm cái shifter và đôi khi mình sẽ mất luôn cái điểm thế thứ hai. When you have blocking, there is no transmission of action potential to the muscle. Thì khi mà mình thấy không thấy cái điểm thứ hai tức là không có cái sự dẫn truyền từ cái thần kinh qua cái phần thần kinh cơ. That's when you expect to see decrement on repetitive nerve stimulation. Và khi đó mình sẽ dự tính mình sẽ thấy được cái sự giảm ở trên cái kích thích lặp lại. But when jitter is increased without blocking, you are always getting muscle fiber action potential. Nhưng mà nếu mà khi mà nó chỉ tăng shifter mà mình không có cái blocking này thì So your repetitive nerve stimulation study will be normal. thì những cái kích thích lặp lại thì sẽ bình thường. So it is in those situations, single fiber EMG is more sensitive than repetitive nerve stimulation. Đó là những cái lúc mà cái single fiber nó sẽ nhạy hơn so với cái kích thích lại. Let's look at blocking phenomenon again. Here is the first potential. Here is the second potential. You can move it back and forth, and it is missing here. Thì cái này là cái tình trạng blocking. Những cái khác nó có mà có một cái nó mất. When you suspect blocking, it is important that you review the traces and make sure that this is not a technical artifact. Thì khi mà mình thấy blocking thì mình phải xem lại những cái dạng sóng trong đầu tiên để mình chắc chắn rằng nó không có phải là do lỗi kỹ thuật. So let's look at again the relationship between jitter and blocking and neuromuscular transmission. Thì cái này là mình quan sát lại cái sự tương quan giữa cái shifter, cái blocking và cái xử lý.
When a nerve action potential arrives at the presynaptic terminal, Thì khi mà một cái tín hiệu nó tới cái hoạt thương cơ, it releases acetylcholine. thì cái đầu tận nó sẽ phóng thích ra acetylcholine. When acetylcholine reaches the postsynaptic terminal and it binds with the receptor, it opens the sodium channels. Thì khi mà cái acetylcholine nó qua bên cái mặt sau synapse, nó gắn vào cái thụ thể thì nó sẽ mở kênh natri. With the influx of sodium, the membrane depolarizes, and that is called an end plate potential. Thì khi mà cái natri nó đi vào, nó làm mất, nó làm khử cực cái màng tế bào, và lúc đấy thì mình sẽ có cái end plate potential. When the end plate potential exceeds the threshold level, an action potential is generated. Thì khi mà cái điện thế ở cái tấm tận cùng đấy nó đạt qua cái ngưỡng ấy, thì mình sẽ có được cái điện thế động của cơ. So here are successive stimulation to an axon and recordings of the intracellular potential. Thì đây là những cái điện thế động mà được ghi nhận thành công và nó được ghi ở trong cái tế bào của sợi cơ. This initial slow and low amplitude portion is the end plate potential. Thì cái khởi đầu ấy nó tăng chậm và nó là cái điện thế của tấm tận cùng. This is the muscle fiber action potential. Còn cái ở cao ấy là cái điện thế động của sợi cơ. So in the first trace, we have an end plate potential that exceeded the threshold and gave us an action potential. Thì cái đầu tiên mình thấy là cái điện thế tấm tận cùng nó vượt qua cái ngưỡng mà có điện thế động. In the second stimulation, we did have an end plate potential, but it is very small. It did not reach the threshold and there is no action potential. Thì cái thứ hai ấy, thì cái điện thế tấm tận cùng nó chưa qua được cái ngưỡng nên mình sẽ không có cái điện thế động. So in the needle recording, we will not see any action potential. Thì khi mà mình đo bằng cái kim đó, thì mình sẽ không có ghi được cái điện thế lúc này. In single fiber EMG, that is blocking. Thì ở trên single fiber thì mình sẽ thấy hiện tượng blocking này. In repetitive nerve stimulation, this causes tachycardia. Thì trên cái tái thức lại thì cái chuyện này nó gây ra cái tình trạng deprimment. Now let's look at the bottom.